Mình xin chào các bạn ha. Thì mình tên là Nguyễn Thanh Bình. Thì hôm nay mình nhiều bạn cũng nhắn cho mình là thay cái cây cấp bình dân này vào cái bàn phím MK87. Tại vì sau một tuần mà mình thẩm dung, cái matcha, cái cây cấp matcha và cái cây cấp matcha các bạn, và các cái switch mới của cái chuẩn XDA. Cái cây cấp matcha này là chuẩn XDA. Thì nói thiệt các bạn là mình thấy không có phù hợp với mình. Nó các bạn biết rồi á, các cái chuẩn mà cherry á, mình nói các bạn như nè, cái chuẩn cherry các bạn phím nó ngắn lắm, nó lúng, nó dẹp lắm mà, nó dẹp, nó ngắn ngủn vậy nè. Mình gỡ phím cho các bạn coi ha. Chuẩn cherry thì các bạn nhìn nha, chuẩn cherry. Bây giờ mình lấy một cái phím chuẩn XDA. Cái quãng đường chạy nó cao lắm các bạn, quãng đường chạy nó cao lắm. Nó dẫn tới cái tình trạng là khi mà mình chơi game á, các bạn sẽ thấy một cái điều như thế này nè. Mình nhấn vô lại nha. Rồi thì cái quãng đường chạy con này nó dài lắm các bạn nhìn nè, thằng này ngắn ngủn, thằng này dây sọc các bạn thấy không? Quãng đường chạy nó quá trời dài, các bạn bấm một đoạn dài nó mới ăn được. Với thứ hai á, cái này hai cái đã dày hơn rồi, cái quãng đường chạy dày hơn rồi, mà còn một cái điều nữa là cái chân của nó cũng dài hơn nữa, mà nó không có cái độ cong, nên khi các bạn chụp vô nó không có chính xác. Nên là mình vừa nói chung là cũng muốn thay nó, mà các bạn cũng nói test thử coi, thay thử coi cho các bạn nghe cái âm thanh của cái con bình dân này chỉ có 290.000 này, nó có khác gì với bộ cao giá hơn nó không. Thì mình sẵn đây mình sẽ làm luôn ha các bạn ha. Rồi sẽ để phím này, mình sẽ dùng để tháo hết cho các bạn đi ha. Rồi mình sẽ tháo hết đi. Tháo cái này cũng nhanh thôi các bạn, không lâu. Những cái con như thế này nè các bạn nhìn, nó không có chuẩn, cái chỗ này nè bạn thấy ngách này, kéo lên là nó lên không nó bị nhiều. Những cái con MMK gọi là Momoka Panda, mình cảm nhận là nó không có chuẩn các bạn. Có lẽ là cảm nhận cá nhân, mà mình cảm nhận là nó không có chuẩn đâu các bạn. Xài một tuần mình thấy mấy con MMK Panda cũng được. Nói chung là tùy người, có nhiều người ta nói xài ngon. Mình nói thiệt nha,
mình theo cảm nhận cá nhân của mình thì mình sẽ thay mấy con MMK Panda này, mình sẽ thay bằng mấy con Aco. Bạn mua cái con Aco First, Starfish, Starfish, các bạn sẽ thấy là các bạn nó ngon á. Thích thì lúp lại, không thích thì thôi. Còn mấy con này bấm cũng được, nhưng mà tới chừng mà giật cái nó lên luôn. Cái mình sẽ thay đợt này vô cái keycap Mario, quay về cái kỷ niệm ngày xưa. Mấy chục năm trước mình cũng hay chơi game nấm Mario, game Rambo, cũng vui đó các bạn. Sao? Cái cáp này mình cũng chưa có mài, chưa có dũa gì hết. Cây cáp Mario mình để nguyên nha các bạn nha, mình không có mài, không có dũa. Tại vì mài dũa rồi các bạn sẽ nói là trộn vào mấy cái cáp xịn, nên mình để nguyên một bộ như thế nào mình để như thế đấy. Sau này khi mà ráp lên xong các bạn nghe mà ổn tai, mình xài mình cũng thấy ổn, thì lúc này mình sẽ gọi là bùa nó lại chút xíu ha, mod nó lại chút, độ nó lại chút. Các bạn đừng nói cây cáp độ không độ nhé, cây cáp chúng ta độ chúng ta vẫn có thể đổ keo được nè, keo epoxy, chúng ta có thể đổ silicon, tùy các bạn á, nhiều tuyệt chiêu lắm. Với bộ cây cáp rẻ thì mình sẽ thoải mái mình xài mà mình không lo lắng gì hết. Nó rẻ chứ cũng 200-300 ngàn đúng không các bạn, cũng chục buổi cơm sinh viên, nói cho vui thế thôi. Trên tem không nè, được. Mình bây giờ có cái con này hay rụng hồi nãy nè. Có một điều mình nói với bạn nữa, cái cây này á nó rất là mềm và bóp nó rất là thích, nhưng mà khi mà lấy vào những cái chỗ này, cái đợt trước mình bị, các bạn lấy về những cái chỗ mà cái khe nhỏ như vậy nè, các bạn bắt buộc phải lấy cái cây zin của nó mới vừa. Các bạn cái chân này hơi dài nè, đó, cái chân này nó hơi dài nè, lấy vô nó bị cứng các bạn, lấy vô nó bị cứng ha. Thì các bạn nên dùng cái này, các bạn lấy, nên dùng cái zin của nó các bạn lấy nha bạn, nên dùng cái zin thì dễ lấy lắm bạn ha, nên dùng cái zin.
nãy bị xúc ra hoài, mình cũng sẽ đem ra thay bằng một con khác. Hai con này mình mất rồi. Hai con này mình mất rồi. Đây. Mình lúc rồi. Hai con này mình lúc rồi. Thử bao giờ nó vô cái cạch là được đó các bạn. Trước khi gắn các bạn kiểm tra chân nha. Không lung lay xúc xích gì là được. Rồi. Rồi. Riêng cái thằng này mình sẽ dùng cái mấy con Aco các bạn. Mấy con này dở. So với Aco ta rẻ mà chất lượng nó xứng đáng các bạn. Các bạn plus lại cái đi để các bạn sẽ thấy nó xứng đáng. Tại vì với cái giá tiền đó mà nó đạt được cái công vụ, cái nhiệm vụ như vậy á, bạn sẽ cảm thấy nó xứng đáng. Còn cái con kia giá nó cao, nó chỉ được có đẹp mã thôi. Lúc vô công việc thì âm thanh thì được á, cái khớp với bàn phím nó không có khớp. Để mình lấy những con nào mà mình đã mod rồi. Đây, con mod rồi. Các bạn sao hỏi là sao biết đúng không? Quen các bạn. Nó không có sượng. Bữa sau cái bộ bạc về mình sẽ cho các bạn, mình sẽ test với các bạn cái bộ bạc cho các bạn thấy cái bộ bạc thẩm du nữa. Rồi mình sẽ thay dàn này. Rồi như vậy đi, trước mắt là sẽ như vậy ha. Bây giờ mình sẽ làm việc với các bạn để mình tắt máy nha. Rồi bây giờ mình làm việc với các bạn. Đầu vô ráp cái này mà để sẵn giày, để giày thì ráp hơi cực các bạn. Thường thì các bạn mua hộp đó nha, cho nó tiện. Để đổ giày ra thì nó sẽ rất là cực đây. Thôi thì chịu khó chút xíu vậy. Hấp vậy hơi cực. Và các bạn để dưới đất nè, các bạn coi nó ngay không nè. Các bạn để coi ngay không nè. Kiếm cái khích rịch luôn nè các bạn. Mặc dù bộ rẻ nhưng các bạn nhìn thử đi, nó khích luôn á. Rẻ, bộ rẻ đó. So với cái bộ kia các bạn thấy nó bằng luôn nè. Để dưới cái nền thì các bạn cũng thấy nè. Các bạn cũng thấy nè. Để bằng nè. Anh em mình thẩm du chơi với nhau thôi chứ không có ý gì nha các bạn ha. Ví dụ như số 4 4 1 2 3 là 5, trừ đi con kia 6. Rồi xin lỗi, số 6. Nói số 6 mà ráp vô số 9. Rồi còn dàn F3 F9 F1. Các bạn không thích coi thì các bạn nhớ kéo đi nha, mình không có khó khăn với các bạn nha. Vui với nhau thôi mà. Rảnh mấy cái còn
S. Sao cứ cầm ngược hoài. FN. FN các bạn để bên nào cũng được. Thường thì ở đây sẽ là nút Windows, thì nhiều khi nó có hai nút FN, nhiều bạn thích để nó cân thì các bạn để nó cân nha. Còn không thì chúng ta sẽ để một cái bên này, một cái bên kia. Còn không có nhiều bạn thích để cân thì cân. Cái này thì trên W trên S nè. Sao tôi cái nó gắn ngược hoài ta. Chưa ăn sáng, làm video chưa ăn sáng đụng cái gắn ngược. Chữ này là chữ W hay M? M, chữ này là chữ M chứ không phải chữ W các bạn. Chữ M thì nằm đây. Nằm M thì cái bên chứ. M, đúng rồi. M nằm cái bên mới đúng. Rồi. Số này là số 9. Ủa, con này là không phải số 6 rồi. Mình tưởng số 6 không phải số 6 rồi. Con này mới số 6 nè. Con này mới số 6 nè. Control nè. Cái này là gì? Caps lock nè. Caps lock trong. Caps lock này phải rồi. L thì sẽ nằm xéo trên. Rồi. Đây là O nằm trên L luôn. Rồi. Cái này vuông cong L rồi tới P rồi tới vuông. Số 7. Số 7. Số này số lớn hả? Dàn số lớn này để riêng rồi. Số lớn này mình không dùng được rồi. Đây của số lớn. Chữ U. Chữ U. F11. Rồi. Chữ T. Mấy phím thì mình để ra đi, thôi mình có thể mình sẽ dùng làm đẹp. Cây này cũng để ra đi. Con này chúng ta sẽ để một chút chỗ khác tính tắt. Hồi nữa mình cày game là mình rồi. Lúc này là nó qua phải lúc số 7. Rồi. Chữ Y. Chữ này chữ Y, cái chữ O nè. Là chữ số 0 quá. Nó tròn nhiều phím dư quá mình. Chữ K.
F4. Rồi. Yeah. Yeah. B. Mấy cái đồng tiền để đó đi, đồng tiền thì thì sẽ cái enter. F4 D. Số 8 cao. Mấy con Optimo nữa bạn, mấy con này rẻ, nó xài cũng được, nó không có rung lắc đâu nha các bạn. Đây sẵn mình cho mấy bạn coi nè, nó có hai cái chân, cái đường đi như ray xe lửa vậy nên nó không có rung lắc. Chỉ có điều mình không thích ở cái chỗ là nó không có cái hộp, nên dẫn tới xài thời gian chân này đóng bụi đen thui à đó, nên là mình không có xài mấy con này thôi. Rồi bây giờ sau 10 phút lắp ráp thì các bạn mình cũng đã lên được cái bàn phím. Thì các bạn sẽ thấy như thế này nè, cái bàn phím ở bên này là nó dùng cao nè, này thì nó sẽ dùng thấp, cái dàn F này. Thì khi mà lắp ráp bàn phím này thì mình cảm thấy nó rất là ổn các bạn. Ví dụ những cái phím này chuẩn XDR nó hơi cao, mình không quen, nhiều bạn sẽ thích nhưng mà mình thì mình không thích. Số bạn sẽ thích, mình sẽ thích chuẩn Cherry, nó thấp lắm mà, nó thấp chậm à. Âm thanh nổ của Cherry sẽ không đanh hơn thằng XDR được, nhưng mà có một điều đó là âm thanh của Cherry nó vừa phải. Dùng để chơi game thì cái độ lúng của nó thấp, nên là nó tiếp nhận cái độ tiếp nhận mà khi mà các bạn chơi game nó nhanh lắm. Đặc biệt các bạn sử dụng với những cái đường chạy dài này nè, nó cũng không bị ảnh hưởng nhiều. Có nghĩa các bạn sử dụng một con Cherry các bạn gắn vô thì cái quãng đường chạy á, các bạn không lo lắng lắm. Quãng đường chạy các bạn sẽ không lo lắng. Nhưng mà nếu các bạn sử dụng một cái con này nè, các bạn sử dụng vô cho keyboard á, thì mình nói bạn nó không sao hết trơn á nha. Mình sử dụng vô cho keyboard nè, tại keyboard nó chạy ngắn lắm. Nhưng nếu bạn sử dụng một con XDR này dẫn game nha các bạn nha, bạn sử dụng một con XDR này để chơi game á, mà các bạn gắn vô cái chân dài á, các bạn sẽ thấy là một quãng đường chạy nó chạy đó. Âm thanh thì nó hay lắm, âm thanh thì nó đanh lắm các bạn, nó rất chắc nha. Âm thanh nó đanh, nó rất chắc, cao đanh chắc, chân dài mà. Nhưng đồng nghĩa khi mà các bạn bấm vậy nè, lúng tới gần tới dưới luôn bắt đầu nó mới tiếp nhận. Thì lúc này ví dụ như chơi game mà PUBG Boom và War Thunder thì đã chết mất tiêu rồi, chưa tiếp nhận được thì người ta bắn chết rồi. Nên các bạn nên chọn, mình nghĩ theo cá nhân của mình, nếu bạn nào chơi game thì nên chọn các cái con chuẩn này nè, chuẩn Cherry á. Chụp vô cái phím đó là nó dính, chụp vô cái phím đó là nó dính liền các bạn, chụp vô cái phím đó là nó dính liền. Còn cái con này chụp vô nó sẽ bị trượt, mặc dù nó vẫn có một độ cong nhẹ nhất định, nhưng chụp vô các bạn sẽ thấy nó bị trượt đi ha. Mặc dù nó sẽ có cái hiện tượng là nó có cái cong nhẹ để cho các bạn bấm cho nó chính xác, nhưng mà mình vẫn cảm nhận cá nhân mình thích những con chuẩn Cherry hơn là cái chuẩn XD
Đó là cảm nhận cá nhân thôi, thì mỗi người có cái cảm nhận cá nhân nha các bạn. Rồi thì cái đây mình cũng test cho các bạn xem ha. Đèn thì cũng ổn, đèn cũng ổn nha bạn. Đèn thì cũng ổn. Nói chung màu sắc đèn thì nó cũng giống nhau với những bản khác, đèn cũng sáng, không đến nỗi. Tắt đèn đi nó sáng lắm bạn. Mình không có tắt đèn là tại vì mình đang làm buổi sáng rồi, có tắt đèn cũng như không. Mình thử nha. Đó, âm thanh nó tốt mà, âm thanh rất là ổn, rất là chắc. Rất là đanh các bạn ha, rất là chắc. Riêng 4 phím này thì mình dùng 4 con Arco Starfish. Còn dạng này thì mình vẫn dùng gia đình nhạc keyboard round. Mình thích keyboard round lắm các bạn. Rồi, tới đây thì mình cũng kết thúc cái buổi nói chuyện ở đây. Thì dựa trên cái keycap Mario này thì mình mua khoảng 290.000 để quay về với tuổi thơ đó các bạn. Rồi cái kit khoảng gần 1 triệu. Mỗi cái nút keyboard thì khoảng 5-6 ngàn, 7 ngàn tùy bạn mua nhiều hay mua ít. Mỗi cái switch keyboard round 5-6 ngàn, 7 ngàn gì đó. Còn Arco thì một bộ đó, nếu mình nghĩ nha, bạn nào mà không có điều kiện cứ mua Arco xài. Rất là chắc chắn, rất là chuẩn, xài không có chê vào đâu được hết. Những con Arco này nè, nó chắc lắm nha các bạn. Đây, các bạn nhìn cái chân tem của nó với lại cái hoặc là cái housing của nó, hoặc là các cái chân đồng của nó, hoặc là ngay cả cái lò xo đồng của nó cũng khỏi chê các bạn. Mở một con luôn cho các bạn coi trước khi mình nghe cái buổi nói chuyện này. Bạn sẽ thấy nó chắc vô cùng. Không cần mua mấy con mà mắc làm gì đó bạn ha. Không cần mua con hổ rồi này nọ làm gì đâu. Đây là chân đôi. Con này là chân đôi nha các bạn, chân đôi chứ không phải là chân đơn. Không cần mua Tiger làm gì, TTC Tiger làm gì đâu bạn. Đây. Các bạn nhìn lò xo đôi. Bạn nào nhưng mà bấm rất mỏi tay nha. Bạn nào mà lực tay khỏe thì hãy dùng nó. Còn không thì chỉ sử dụng 45g đến 50g thôi, chứ đừng sử dụng 55 đến 62g nha các bạn. Lực tay các bạn mà yếu các bạn bấm mỏi tay dữ lắm nha. Để dành nó vào những cái vị trí nút bay rồi thì khỏi chê. Còn nếu không thì sử dụng những cái con cỡ 50g, 45g thôi. Không bấm mỏi tay dữ lắm, nhấn vô mỏi tay dữ lắm.
con này nó nhẹ hiều và con này có 45g nhẹ nè, này nặng dữ lắm nha, nó tới là so đôi mà, nên là các bạn nhớ các bạn canh và các bạn mua theo ý mình. Rồi theo đánh giá cảm nhận cá nhân của mình với cái bàn phím Kick 870 Keycap Merio thời thơ ấu, giá rẻ nha các bạn, này giá rẻ 290.000 nó bỏ trong bịch, bỏ trong bịch vậy nè. Đó, về nhà đổ ra ráp hơi mất thời gian chút, nó không giống như cái bỏ trong hộp, thì các bạn sẽ có được một cái bàn phím cũng khá là rất là ưng. Đặc biệt các cái phím dài thì mình để các bạn nghe âm thanh hay không, thì mình sử dụng là con Momoka là MMK á, MMK Holy Panda, MMK Panda chứ không phải Holy Panda, MMK Panda. Merry Christmas các bạn, sử dụng của MMK Merry Christmas, âm thanh rất là hay. Rồi tới đây mình sẽ kết thúc tại đây. Mình xin chào tất cả các bạn và chúc tất cả các bạn thành công. Xin chào.